Chào các bạn, và trong cuộc hành trình ngày hôm nay chúng ta lại rời thành phố Cartagena để đến một nơi rất đặc biệt ở khu vực này. Colombia là một quốc gia rất đa dạng về văn hóa và chủng tộc. Và hiện nay chúng ta đang ở thành phố Palenque. Đây là thị trấn được coi là thị trấn châu Phi duy nhất ở đây. Một thị trấn châu Phi bị bỏ quên giữa Colombia. Và điều đặc biệt thành phố này là đây là thị trấn châu Phi được lập nên bởi một người nô lệ. Và cảng biển của thành phố Cartagena trước kia là cái cảng biển buôn bán nô lệ rất tấp nập từ các khu vực khác của thế giới về Colombia. Và người nô lệ này đã bỏ trốn tới thị trấn này để thành lập nên thị trấn hiện nay được gọi là thị trấn châu Phi. Đây là những cái cảnh tượng đầu tiên về cái thị trấn này. Mọi thứ có gì đó khá là khác biệt so với các thị trấn khác ở châu Phi. Đây là quảng trường ở trung tâm thị trấn và giữa đó là cái bức tượng của người nô lệ đã bỏ trốn để về đây và thành lập nên thị trấn này. Những người phụ nữ, những cô gái đi bán hàng rong trong các bộ trang phục khá là màu mè, rất là đặc trưng. Nếu bạn nào đã từng tới thành phố Cartagena rồi thì biết những người phụ nữ này. Đây là nhà thờ chính của thành phố, nhà thờ đạo Thiên Chúa. Và những cô gái này đang chào đón khách, điệu múa truyền thống mang đặc trưng cái phong cách của châu Phi. Cũng giống như các thị trấn khác ở Colombia thì ở đây cũng khá là màu mè. Những hình graffiti. Tuy nhiên ở đây là các hình graffiti này có liên quan rất nhiều đến nguồn gốc của người dân ở đây, đó là châu Phi. Như vậy là mặc dù người dân của thành phố này sống rất nhiều đời ở Colombia rồi, song họ vẫn không quên cái nguồn gốc của mình. Họ không quên là họ xuất xứ từ đâu. Và trong đây các bạn thấy rất rõ cái phong cách của châu Phi. Thế có vẻ như là một người mẹ châu Phi. Và cô này, tiệm của cô này còn có tên là Nữ Hoàng sông Congo. Có khả năng là nguồn gốc của cô này là người Congo chăng? Những con ngõ trong thị trấn này, đường đất, và các bạn thấy thì có vẻ như là khá là vắng người, không thấy có người qua lại lắm. Nhà cửa cũng không được khang trang cho lắm. Và có một điều rất đặc biệt là phương tiện đi lại ở đây chủ yếu trong thành phố. Ngoài xe ra thì còn có phương tiện này nữa là các con vật. Trong đó lừa là một phương tiện đi lại, không chỉ là một con vật để chở hàng cho người dân ở đây, mà người ta còn dùng con lừa để làm một cái phương tiện đi lại rất là tiện lợi. Như bác này chẳng hạn, có một con lừa khá là to. Đây nữa, trên phố các bạn thấy rõ là phương tiện đi lại chủ yếu của người dân là lừa, và hầu như không có ô tô mấy. Có phải thị trấn này cũng khá là nghèo. Thị trấn này là thị trấn nằm cũng rất là biệt lập, không có cơ sở hạ tầng nhiều lắm, không có xe pháo gì cả. Còn đây, còn anh bạn này là đi lại bằng ngựa, không hề có xe pháo trên đường. Xe đạp thôi, không có xe có động cơ. Nhà cửa như đã nói thì cũng còn khá nghèo và khá là sơ sài, đường thì không được trải nhựa. Đây, người dân xung quanh một con phố ở thị trấn này. Nói chung là cái phong cách
châu Phi đấy rất là đậm. Có rất nhiều thứ ở đây mà gợi nhớ tới châu Phi khi đi dạo trong con phố này. Bên trái này là một nhóm khách du lịch và những nhạc sĩ đang đánh đàn biểu diễn cho những người khách du lịch này. Còn trong cái quán này là những biểu ngữ, những cái hình ảnh, những câu chữ về người da đen. Tất cả mọi thứ đều liên quan tới nguồn gốc châu Phi của những người dân ở đây. Và có vẻ như họ rất tự hào về cái nguồn gốc của mình. Để ghi lại những cái cuộc đấu tranh chống lại những người buôn bán nô lệ ngày xưa. Cuộc đấu tranh giải phóng của những người dân ở đây. Và nguồn gốc của họ là châu Phi. Như vậy là dù bao nhiêu đời thì họ cũng vẫn rất là gắn kết và không quên được cái nguồn gốc của mình. Ghi lại những cái câu để tưởng nhớ lại những quá khứ khá là bi thương của người dân châu Phi được đưa tới đây với mục đích chính là để bán làm nô lệ. Đây họ vẫn trồng lúa. Đây có một cái túm thóc rất là hay, khá giống Việt Nam chúng ta. Đây là một cái nơi mà họ để các sản phẩm nông nghiệp. Có lúa, rồi bên này có cả ngô nữa. Đường xá thì như đã nói thì không được đẹp lắm. Thị trấn này có vẻ như thị trấn bị bỏ quên ở đây. Không ai quan tâm, không ai đái hoài đến. Và người dân có vẻ như tự lập, sống. Không khác cái châu Phi nhiều lắm, nếu mà nhìn hình ảnh này. Đúng thật là có cảm giác như đang đi trong một ngôi làng nào đó ở châu Phi. Tuy nhiên nhà cửa ở đây như các bạn thấy thì có thể nói là khang trang hơn một chút so với ở châu Phi. Và cái thị trấn Palenque này còn được coi là thị trấn châu Phi, bị mắc kẹt giữa Colombia, là một trong ít thị trấn mà còn giữ được cái bản sắc châu Phi rõ rệt nhất của những người đã từng tới đây làm nô lệ và vẫn giữ được những cái truyền thống, cái giá trị văn hóa của họ từ trước tới giờ. Đúng là nếu mà đến đây mà không nói là đang ở Colombia thì không ai nghĩ rằng là đây lại là một thành phố ở Nam Mỹ. Nhưng có một điều khá là thú vị là ở đây không hề có người đi lại trên các con phố lắm. Đây có một đám trẻ em đang làm cái gì đó. Các em bé này có vẻ như là đang làm bánh ngọt. Đây không hề có người lắm, rất là ít. Ở bên kia là bà cụ, có thể là bà cụ người da trắng duy nhất ở cái thị trấn này. Vậy chúng ta sẽ vào thăm một gia đình xem là họ sống như thế nào. Vườn tược có gì đó rất khá là hoang sơ, toàn cây cổ thụ, vú sữa, me, rồi là cây quả bơ, xoài.
Đây khả năng là một nơi, nhà này là khả năng là nơi tổ chức các sự kiện thôi. Cái vú sữa cổ thụ. Cả hồng xiêm nữa. Có rất là nhiều loại quả mà làm chúng ta nhớ tới Việt Nam. Nhà cửa rất là đơn giản. Có gì đó khá là hoang sơ và nguyên thủy. Còn nhà này vẫn là nhà đất. Người dân nói chung là cũng còn khá là nghèo. Nhà tranh vách đất. Cũng đã khá là sập xệ nữa. Trẻ em ở đây cũng không có sân bóng mà phải chơi trên các con phố. Quả bóng cũng không được đẹp mắt cho lắm. Nói đúng hơn thì đây khả năng đã từng là một quả bóng. Đây một khẩu hiệu nữa là tôi rất thích là một người da đen. Một đặc sản của thị trấn Palenque đây là những cái loại bánh ngọt. Đây giống như một loại bỏng ngô, nhưng mà bỏng này khả năng được làm từ gạo. Một cái quầy bán hàng của cô gái mặc trang phục rất truyền thống của người phụ nữ khu vực Palenque này. Đây đúng là một loại bánh được làm từ bột gạo. Sau đó là họ tẩm đường. Bên cạnh đó họ còn bán rất nhiều những cái loại bánh nho nhỏ khác làm từ cùi dừa. Cô bán hàng này rất là thân thiện và vui vẻ. Cô giải thích rất là nhiệt tình, mặc dù là cô không nói tiếng Anh mà chỉ nói tiếng Tây Ban Nha thôi. Cô khách hàng bên cạnh cô giải thích hộ bằng tiếng Anh là đây là một cái loại bánh đúng như mình đã nghĩ, làm từ gạo, sau đó thì là họ tẩm đường giống như một loại cái bánh bỏng ngô của mình. Và cô chủ quán này rất là thân thiện, còn đứng để làm tạo dáng chụp ảnh nữa. Đúng là một loại bỏng ngô. Tuyên bỏng ở đây người ta làm không được to như bỏng ngô Việt Nam mình, và rất là ngọt, có vị dừa, tại vì họ trộn cùng cái cùi dừa nữa. Trong đồ ăn Việt Nam mình vẫn còn rất là nhiều. Và cái thị trấn nhỏ này cũng đã sản sinh ra một số nhà vô địch thế giới. Ví dụ đây là một trong những nhà vô địch thế giới về đấm bốc chẳng hạn. Đây là một vài con phố tiếp theo trong thị trấn rất là nhỏ này. Vẫn là những cái hình graffiti rất là ấn tượng và sặc sỡ liên quan tới lịch sử và nguồn gốc của người dân ở khu vực này. Đa số nội dung là liên quan đến cái vấn đề giải phóng nô lệ. Tuy nhiên đường phố các bạn thấy thì hầu như không có người qua lại. Không biết người dân đi đâu cả, hay là số dân ở đây quá ít và người ta cũng không qua đường. Đây là một cái gọi là cái bảo tàng, nhưng mà đây là một cái căn nhà khá là nhỏ. Bảo tàng trưng bày cái nguồn gốc
của người dân châu Phi, một cái làng nhỏ nhỏ. Một cái làng này cũng bao gồm chỉ một cái nhà duy nhất. Không hề có một người nào qua lại cả. Xe cộ không có. Cảm giác như là một cái ngôi làng hoang, rất là ít người. Có thể người dân tập trung chủ yếu là ở mấy cái khu phố trung tâm. Còn ở đây thì là vắng vẻ, hoang sơ, không có một ai hết. Ở đây họ có cả ngôn ngữ riêng nữa. Ngôn ngữ riêng của người thị trấn Palenque này. Rất là đặc biệt. Đúng là thị trấn này không chỉ là thị trấn châu Phi bị bỏ rơi giữa Nam Mỹ, mà còn là một thị trấn có thể nói là gần như là bỏ hoang ở đây. Khách du lịch ở đây cũng chỉ có lác đác vài người, và người dân như các bạn thấy trên các con phố thì hầu như không có ai cả, chỉ tập trung ở mấy con phố chính. Một thị trấn rất là đặc biệt, có 102 ở Colombia.